chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Hoa Bắc. Hiện tại thì mình sống ở Pháp cũng được gần 5 năm rồi, thế nên đây chính là kênh để mình chia sẻ về cuộc sống, học tập và làm việc ở Pháp, cũng như là về niềm đam mê du lịch và ẩm thực của mình. Chủ đề của video ngày hôm nay mình muốn tâm sự nhẹ với các bạn về quá trình du học của mình, đặc biệt là học tiếng Anh tại Pháp. Bây giờ mình biết là các bạn hầu như đã thi cử xong hết rồi, và cho những bạn mà chuẩn bị đi du học thì đây chính là khoảng thời gian gấp rút. Mình đã từng trải qua và cũng đã từng phải làm rất nhiều thứ như các bạn. Thế nên mình rất thương các bạn. Có mình ở đây và hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn những kinh nghiệm của mình. Vậy nên chúng ta bắt đầu luôn nhé. Đồng hành cùng với mình trong video ngày hôm nay là những em Sergis tươi ngon mọng nước. Còn thêm hai em Mận nữa. Mùa Sergis đến rồi và Sergis thì có mặt ở khắp mọi nơi, lại còn rẻ nữa. Bên cạnh đó thì mình còn có bạn trà sữa matcha tự làm, để mình lấy ra cho các bạn xem. Trong này thì gồm có thạch rau câu mình tự làm và gồm với sữa và matcha. Giới thiệu với các bạn là mình đã từng học thạc sĩ tiếng Anh tại Pháp. Nghe hơi kỳ lạ đúng không? Sao Pháp không học bằng tiếng Pháp mà lại học bằng tiếng Anh? Và rất nhiều bạn đã hỏi về quá trình học tiếng Anh và tiếng Pháp của mình trước khi sang Pháp và sau khi sang Pháp. Ok, trong video ngày hôm nay thì mình sẽ giải đáp mọi thắc mắc của các bạn nhé. Xin nhấn mạnh với các bạn, mình là dân tiếng Anh chính hiệu nha. Mình học tiếng Anh từ hồi lớp 1 cho đến lúc học đại học ngoại thương thì đều bằng tiếng Anh hết. Và du học là ước mơ ấp ủ của mình từ hồi cấp 2. Mình muốn du học đại học như mấy đứa bạn thân của mình, nhưng mà mẹ mình không đồng ý bởi vì mình là con một. Và mình đã đi làm thêm khi mình còn là sinh viên phở tu. Và sau khi tốt nghiệp thì mình đã làm một thời gian ngắn trước khi sang đây. Vì ước mơ du học luôn cháy ở trong mình, thế nên là mình vừa đi làm, mình vừa nghiên cứu trường, vừa nghiên cứu ngành và nộp hồ sơ. Chắc hẳn là các bạn đã thắc mắc là tại sao mình học tiếng Anh mà lại không sang những nước nói tiếng Anh mà lại sang Pháp đúng không? Mình có thấy kỳ lạ không mà. Pháp đến với mình như một cơ duyên, đến rất nhanh và đúng thời điểm. Và lúc đó thì phở tu có những học bổng đi Anh và đi Úc và mình cũng có xem qua. Thật sự ấy, thì lúc đầu mình định đi Anh bởi vì mình đọc Oxford thương yêu của Dương Thụy. Mình chết mê Fernando đẹp trai và chất lừ. Và mình rất thích cái kiểu cổ kính mờ xương của Vương quốc Anh. Sau đó mà khi nghĩ kỹ lại ấy, thì mình nghĩ là chi phí để du học 1 năm thạc sĩ ở Anh ấy thì khá là phí. Bởi vì cuộc sống ở Anh thì đắt đỏ và khó có cơ hội việc làm. Và mình liếc mắt sang Pháp và mình thấy có tháp Eiffel này, đất nước hình lục lăng. Mình rất thích cái kiểu kiến trúc của Pháp, dòng sông Seine thơ mộng. Với cả bộ phim Midnight Paris cứ hiện lên trong tâm trí mình với bao nhiêu là cảnh đẹp, rồi các văn hào thi sĩ vĩ đại của thế giới. Và thế là mình quyết tâm nộp hồ sơ đi Pháp. Và lúc đó mọi thứ đối với mình thì rất mới mẻ, bởi vì mình tự tìm hiểu, mình tự làm hồ sơ giấy tờ thủ tục từ A đến Z, không qua bất kỳ trung tâm nào. Ngày trước thì mình có đi học tiếng Pháp cấp tốc ở Hồ Đắc Di và có luyện tủ TCS. Cái kỷ niệm đấy thì khá là buồn cười, sau này mình sẽ chia sẻ với các bạn. Lúc đầu ấy, mình còn định thi TCS B2 để sang Pháp học tiếng Pháp. Và thật may mắn là cuối cùng mình đã quyết định là học bằng tiếng Anh. Trường đầu tiên mà khi sang đây mình học là Université Blaise Pascal ở Clermont-Ferrand. Và mình học nhánh tiếng Anh, đây là campus ở Vichy. Nhắc đến Vichy các bạn có thấy quen thuộc không? Đó chính là mỹ phẩm Vichy đó. Nếu mà mình không học ở thành phố đó thì mình cũng không biết có sự tồn tại của thành phố đó luôn mà. Vichy là một thành phố vô cùng xinh xắn, nằm ở miền trung của nước Pháp, nơi duy nhất có nguồn nước suối khoáng nóng chảy ra từ núi lửa của vùng Auvergne nhỉ. Và chính nước suối khoáng nóng này đã tạo nên mỹ phẩm Vichy lừng danh thế giới ngày nay. Mình yêu Vichy lắm, thế nên mình sẽ giới thiệu thành phố Vichy với các bạn ở một video khác nhé. Ok, quay trở lại chủ đề chính là bạn hoàn toàn có thể học tiếng Anh tại Pháp với mức học phí không hề cao nhé. Thậm chí là có nhiều chương trình tiếng Anh thì chi phí chỉ bằng dưới chương trình tiếng Pháp. Được hiểu nôm na là bạn chỉ phải nộp cái phí đăng ký nhập học và phí bảo hiểm vân vân, không đáng kể. Mình đã từng học tiếng Anh tại hai thành phố là Vichy và Orléans, và mình học tiếng Anh và tiếng Pháp ở Paris. Mình từng dành ra 1 năm để học chương trình tiếng Pháp ở Paris. Và tất nhiên là ở đây gần 5 năm nên mình học tiếng Pháp rất nhiều từ cuộc sống và từ những công việc mà mình làm. Mình còn nhớ như in từ những ngày đầu tiên mà đi làm hồ sơ giấy tờ ở bên này. Thì lúc đấy tất cả mọi thứ mình phải ghi ra giấy và mình lầm nhầm học thuộc. Sau khi mà đến gặp người ta ấy, thì mình cố lắp bắp nói ra. Và đến cái đoạn nào mà người ta không hiểu ấy, thì bắt đầu mình cầm giấy lên đọc. Và cuối cùng mà người ta không hiểu nữa ấy, thì mình đưa luôn giấy cho người ta luôn. Nhưng cũng nhờ như thế mà mặt mình thì ngày càng dày lên và tiếng Pháp cũng ngày càng tốt lên. Bạn thấy mình có hời không? Bởi vì Pháp mà mình bắt buộc phải có thêm một ngoại ngữ nữa.
Nhiều bạn hỏi mình thì là học tiếng Pháp ở bên này có khác học ở Việt Nam không? Tất nhiên là có. Khi mà bạn học một cái ngôn ngữ mới ở chính cái quốc gia đó thì bạn sẽ học được rất nhiều thứ, không phải chỉ là ngữ pháp, nghe nói, đọc hiểu, mà bạn còn học cả được về văn hóa, nghệ thuật, thời trang, lịch sử. Rồi bạn còn có thể đi khám phá, tham quan rất nhiều nơi. Bạn có những buổi radio để có thể giao lưu đối với rất nhiều người, vân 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 vân. Và lúc đầu ấy thì mình chỉ muốn là mình đang ở Pháp rồi nên là mình muốn tăng cái niveau, cái level tiếng Pháp của mình lên một tầm cao mới. Thế nên là mình đã đến trường 12 và đăng ký học tiếng Pháp không hề nghĩ ngợi gì. Sau học rồi mới biết thì kết thúc khóa học này mình còn có cả diploma nữa. Và cái diploma này thì được công nhận bởi hơn 40 trường của Pháp. Và bạn có thể cầm ngay cái diploma này và apply vào các trường khác. Thêm một điều kỳ lạ nữa là bình thường mà khi mà mình học tiếng thì sẽ có certificate 2 năm thôi đúng không? Vậy mà tiếng Pháp thì lại còn có bằng vĩnh viễn như là DEN, DAF, diploma của trường. Mình thấy hơi buồn cười bởi vì ngôn ngữ mà nếu mà mình không dùng trong vòng vài tháng cho đến 1 năm thì sẽ bị thui chột rồi. Ở Paris thì có khá nhiều trường học tiếng tốt như là trường Sorbonne này, trường Paris 12, Campus Long hay là CEBP. Mình sẽ để link ở phía dưới cho các bạn tham khảo nha. Trong một video thì không thể nói hết về tất cả mọi thứ được, nên nếu các bạn muốn mình chia sẻ về quá trình học tiếng Pháp tại Pháp thì bạn hãy để comment ở phía dưới nha. Đến bây giờ thì mình khá là tự hào vì mình được học tiếng Anh tại Pháp và mình còn lãi thêm cả tiếng Pháp nữa. Và thật sự là học tiếng Anh tại Pháp phải nói là tốt các bạn ạ. Vì thường là trưởng khoa thì sẽ là giáo sư đến từ các nước nói tiếng Anh như là Anh, Úc, Mỹ, Phần Lan, Thụy Điển, Hà Lan vân vân. Và trường thì thường xuyên mời các giáo viên trao đổi đến từ châu Âu, châu Á rồi Mỹ. Nên là các chương trình học rất là đa dạng và phong phú. Ngoài ra thì các môn học và ngành học thì cũng khá là rộng rãi nữa. Thế nên là bạn sẽ phải làm rất nhiều thứ, nghiên cứu rất nhiều thứ khi mà bạn học thạc sĩ ở nước ngoài. Theo như mình biết ý, nếu mà cách đây 2 năm nếu bạn muốn học tiếng Anh tại Pháp ý, thì bạn không cần bất cứ chứng chỉ gì về tiếng Pháp. Nhưng mà điều này đã thay đổi. Và bây giờ ý, nếu bạn muốn học tiếng Anh tại Pháp ý, thì bạn cần phải có chứng chỉ TCF A2. Và lời khuyên của mình dành cho bạn là bạn nên học tiếng Pháp ngay đi. Vì điều này cũng tốt cho bạn nữa. Hay ví dụ là bạn đi các phương tiện công cộng thì bạn cần phải mua vé, bạn cần phải hỏi đường đúng không? Hoặc là đi đến trường này, đi ra ngoài làm thủ tục giấy tờ này thì bạn cần phải giao tiếp với người ta cơ bản bằng tiếng Pháp. Ở các thành phố lớn như là Paris, Bordeaux, Lyon, Nice, Marseille thì người dân có thể nói tiếng Pháp. Nhưng mà ở các thành phố nhỏ ấy, thì người dân người ta sẽ không nói. Vì vậy điều này là rất tốt cho bạn khi bạn biết tiếng Pháp cơ bản. Tất nhiên là bạn có thể nhờ bạn bè của mình giúp đỡ, nhưng mà không ai có thể kè đi theo bạn suốt được đúng không? Thế nên là bạn sẽ cần phải tự làm một mình hết. Và du học đã cho mình quá nhiều thứ. Để bây giờ trải qua bao nhiêu năm tháng mình đã bình tĩnh suy nghĩ, giải quyết trước những vấn đề khó khăn, những thử thách trong cuộc sống. Và đấy là những trải nghiệm quý báu mà không trường lớp sách vở nào có thể dạy cho bạn được. Và đây là video chia sẻ về việc du học tiếng Anh tại Pháp. Thế nên là về kinh nghiệm trải nghiệm về du học nói chung thì mình sẽ làm ở những video sau nha. Nếu bạn còn đang chần chừ về chuyện là có nên đi học tiếng Anh tại Pháp hay là học dự bị tiếng Anh, tiếng Pháp tại Pháp hay không, thì câu trả lời của mình dành cho bạn là có. Bạn nên đi ngay và luôn. Bạn cần phải đi ra khỏi vùng an toàn của bạn và thấy cuộc sống ngoài kia rộng lớn biết chừng nào. Châu Âu rất đẹp và Pháp cũng rất đẹp. Pháp đang chờ đón bạn. Các bạn có nhìn thấy mình của bây giờ không? Ngày xưa mình cũng đã đứng giữa cái ranh giới là nên đi sang Anh hay là đi sang Pháp, nên học tiếng Pháp hay là học tiếng Anh. Và bây giờ thì mình đã có ít nhất là 2 ngoại ngữ tốt. Nhiều khi mà mình cũng sợ là tiếng Pháp sẽ làm thui chột tiếng Anh nhiều quá. Thật sự là nó cũng có ảnh hưởng. Nhưng cũng rất may mắn là mình đã cân bằng khá là tốt. Nếu các bạn có những câu hỏi về cách mình học tiếng Anh và tiếng Pháp, hoặc là về những giáo trình tiếng Pháp, thì các bạn hãy để comment cho mình biết ở phía dưới nhé. Sang bên này mình cũng chơi với khá nhiều bạn học Bilang 12 năm tiếng Pháp ở Việt Nam, xong rồi sang đây học tiếp. Thế nên là mình cũng đã học mót được ít nhiều. Ok các bạn, video này cũng đã khá dài rồi. Cảm ơn các bạn đã ngồi lắng nghe mình chia sẻ cho đến tận giờ phút này. Mình còn rất nhiều thứ muốn chia sẻ với các bạn về đời sống du học và về việc làm ở Pháp, cũng như là về du lịch và ẩm thực ở châu Âu. Vậy nên các bạn hãy ủng hộ mình bằng cách là ấn vào nút like và subscribe để theo dõi những video của mình nhé. Hãy ấn vào cái nút hình quả chuông ở phía dưới và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở những video tiếp theo. Merci beaucoup cả nhà. Bye!